Parker tiên tri gây sốc, Ukraine sụp đổ, Thái Bình Dương chuẩn bị đại biến động. Phải chăng? Thế chiến 3 chính thức bắt đầu. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng Triết lý nhân sinh luận đàm về những dự đoán mới nhất từ Parker được ông công bố vào ngày 4 tháng 3 vừa qua. Theo Parker, vào năm 2025, chính sách của Mỹ đối với Trung Quốc dưới sự lãnh đạo của chính quyền Trump sẽ trở nên gay gắt hơn, đặc biệt là tại khu vực eo biển Đài Loan và khu vực Ấn Độ, Thái Bình Dương. Những động thái tiềm ẩn từ Trung Quốc đối với Đài Loan như mối đe dọa quân sự nhắm vào Úc và cuộc tranh giành nguồn tài nguyên đất hiếm có thể sẽ buộc Mỹ phải đưa ra các phản ứng mạnh mẽ hơn về quân sự lẫn kinh tế. Trước khi triết lý nhân sinh đi vào những chi tiết cụ thể trong dự đoán của Parker, hãy cùng xem một đoạn tiên tri thú vị. Một cư dân mạng từng đăng tải rằng, sau hiện tượng 7 ngôi sao xếp thẳng hàng, một người đàn ông đã mơ thấy một nhân vật toàn thân phát ra ánh vàng rực rỡ, nói với anh rằng sự sụp đổ trong đàm phán giữa Mỹ và Ukraine chỉ là bước khởi đầu rất nhỏ. Biến cố lớn nhất sẽ xảy ra ở Trung Quốc, nền văn hóa truyền thống Trung Hoa mới, chính là văn hóa chính thống, và sẽ quay trở lại vị trí vốn thuộc về mình. Trung Quốc sẽ lấy lại vai trò trung tâm trong dòng chảy thời gian toàn cầu. Nói một cách đơn giản, nhân vật chính sau cùng sẽ không phải là Mỹ, mà là Trung Quốc. Bạn có tin điều đó không? Dù bạn tin hay không, thì những dự đoán mới nhất của Parker chính là một bằng chứng sống cho lời tiên tri của người đàn ông đó. Ngay sau đây, triết lý nhân sinh sẽ chia sẻ chi tiết những gì Parker đã tiên đoán. Parker đã bắt đầu bằng việc dự đoán về biến động của thị trường tiền điện tử. Trước đây, ông từng nói rằng tiền điện tử sẽ giảm trước rồi hồi phục. Và đúng như vậy, vào tháng 3 năm 2025, thị trường tiền điện tử đã trải qua một đợt lao dốc và sau đó đã hồi phục. Theo ông Parker, trong tháng 4 tới, tiền điện tử sẽ tiếp tục tăng trở lại. Tuy nhiên, Parker cũng thú nhận rằng ông không mấy hào hứng khi dự đoán về tiền điện tử. Ông cho rằng đây chẳng khác nào chơi đỏ đen. Và khi mọi người đặt cược dựa trên lời ông nói, điều đó sẽ khiến kết quả bị lệch khỏi dự đoán. Tình hình hiện tại của thị trường tiền điện tử khiến ông liên tưởng đến nỗi lo sợ của Mỹ về dự trữ vàng. Trong một lần thiền định, ông đã nhìn thấy hình ảnh Mỹ kiểm tra kho vàng và phát hiện ra rằng số thỏi vàng tại pháo đài Knock không khớp với sổ sách. Rất nhiều đã biến mất. Dù vậy, Mỹ vẫn đang tỏ ra rằng họ rất giàu có. Nhưng thực chất, hệ thống bản vị vàng của họ đang bị thu hẹp lại. Pháo đài Knock, nơi cất giữ kho kim loại quý của Mỹ, nằm ở bang Kentucky, cách thành phố Louisville khoảng hơn 50 cây số về phía tây nam. Xung quanh khu vực này là địa hình đồi núi và rừng rậm rạp, khiến nơi đây vô cùng khó tiếp cận. Sự hỗn loạn trong phòng bầu dục. Tiếp theo, ông Parker đã nhắc đến một sự việc gây chấn động gần đây xảy ra tại phòng bầu dục. Đó là cuộc khẩu chiến giữa Tổng thống Trump, Vance và Tổng thống Zelensky. Khi theo dõi tin tức cùng vợ mình là Jane, cả hai đều cảm thấy rằng mọi thứ giống như một vở kịch được dàn dựng sẵn để gài bẫy Zelensky. Parker còn kể về một chi tiết thú vị. Tại hiện trường có một phóng viên mặc áo vest đã hỏi thẳng với Zelensky rằng tại sao ông không mặc vest? Và tình hình từ đó trở nên căng thẳng như một cái bẫy được giăng sẵn. Parker tin rằng sự kiện này đã khiến công chúng thay đổi cái nhìn về ông Trump và ông Zelensky. Nhiều người Anh tỏ ra kinh ngạc, trong khi một số người Mỹ lại cho rằng Zelensky chỉ đang phải gánh chịu hậu quả do chính sự bất cẩn của mình. Parker cũng đặt câu hỏi cho khán giả trong chương trình. Vì lần này, ông đã mời một số khán giả tham gia trò chuyện trực tiếp. Ông hỏi, mọi người nghĩ Trump và Vance là kẻ bắt nạt hay họ đang làm vậy để tạo sự minh bạch? Mặc dù ông không đưa ra một dự đoán chắc chắn nào về kết cục của sự việc này, nhưng ông ngầm cho rằng đây có thể là một phần của cuộc đấu đá quyền lực có quy mô lớn hơn. Thế giới bị chia cắt. Trong lúc thiền định, Parker còn thấy hình ảnh Zelensky bị thương, như thể cánh tay bị bắn trúng. Tuy nhiên, đó không phải là vết thương chí mạng. Ông tin rằng Nga sẽ sử dụng các phương thức bí mật để ám sát Zelensky, tương tự như cách họ từng sử dụng vũ khí hóa học tại Salisbury. Không dừng lại ở đó, Parker còn dự đoán rằng Belarus cũng sẽ bị cuốn vào cuộc xung đột. Ông chia sẻ, tôi cảm nhận được sẽ có một cuộc tấn công từ phía Belarus,
nhưng không rõ là Belarus tấn công Ukraine hay ngược lại. Ngoài ra, một quốc gia khác, có thể là một nước thuộc vùng Baltic, cũng sẽ bị lôi vào vòng xoáy chiến tranh. Cuối cùng, Parker nhắc lại dự đoán trước đây của mình, Ukraine sẽ để lại một dải đất hẹp nối liền Crimea với Nga. Ông cho rằng điều này đã thành hiện thực, bởi Nga sẽ không bao giờ từ bỏ Crimea, nơi có cảng chiến lược quan trọng bậc nhất. Họ sẽ làm mọi cách để bảo vệ dải đất hẹp đầy giá trị đó. Parker cho rằng vùng đất nối liền Crimea với Nga này là minh chứng cho việc Putin không hề đáng tin cậy. Bởi lẽ vào năm 2014, ông ta đã phá vỡ thỏa thuận Minsk, mà vụ tấn công hóa học tại Salisbury cũng xảy ra ngay gần nhà của Parker. Ông chia sẻ, chiến tranh thực sự không hề xa chúng ta. Parker cũng nhớ lại những nhận định ban đầu của mình về tình hình này. Quả thật, ông từng dự đoán rằng người dân Ukraine sẽ kiên cường hơn những gì thế giới tưởng. Kiev sẽ không sụp đổ chỉ vài ngày. Và cuối cùng, Nga sẽ buộc phải rút lui để lại một dải lãnh thổ hẹp. Điều đáng chú ý là dự đoán này của ông đã trở thành hiện thực. Về khả năng hòa đàm, Parker tỏ ra khá bi quan. Ông nhận định châu Âu đang hoang phí nguồn lực mà không thể đẩy Nga ra khỏi bàn cờ. Lịch sử có thể sẽ lặp lại như năm 1914 hay giai đoạn trước Thế chiến thứ hai, một cuộc chiến dai dẳng không có hồi kết. Theo Parker, tình hình Ukraine có thể đi theo 3 hướng chính. 1. Chiến tranh kéo dài, các bên tiếp tục dốc cạn tài nguyên cho đến khi kiệt sức, tương tự như Thế chiến thứ nhất, kéo dài đến năm 1918. 2. Hòa đàm, giống với ý tưởng của Trump, đạt thỏa thuận bằng việc nhượng lãnh thổ và tài nguyên khoáng sản, nhưng công lý sẽ bị gạt sang một bên và kẻ xâm lược sẽ thắng thế. 3. Chiến tranh thế giới, nếu xung đột leo thang có thể dẫn tới Thế chiến thứ 3. Đây cũng là một điều mà Parker đã cảnh báo từ trước. Tình hình Đông Á đáng lo ngại. Nhắc đến Thế chiến thứ 3, Parker liên hệ đến dự báo của một người mà chúng ta từng đề cập trước đó. Theo ông, những diễn biến tại Mỹ, Ukraine hay Nga hiện nay đều xoay quanh tâm điểm lớn nhất, Trung Quốc, nơi sẽ xảy ra biến cố lớn mang tính bước ngoặt. Parker dự đoán rằng Trung Quốc sẽ sớm có động thái với Đài Loan. Thực tế, ông luôn nhận định như vậy, chỉ là thời điểm ra tay dường như liên tục được điều chỉnh. Parker cho rằng chính quyền Trung Quốc đang quan sát cách Trump xử lý khủng hoảng Ukraine, từ đó quyết định liệu họ có thể sử dụng vũ lực với Đài Loan theo cách mà Nga đã làm với Ukraine hay không. Tiếp đó, Parker đặt ra một câu hỏi sắc sảo về công lý trong chiến tranh. Nếu Nga thành công ở Ukraine, liệu chúng ta chỉ cần miệng nói rằng họ là kẻ xấu là đủ? Kẻ xâm lược là ai? Nếu chỉ lo tìm cách thỏa hiệp mà không theo đuổi công lý, thì công lý sẽ mãi mãi bị chôn vùi. Nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan, liệu Mỹ có lùi bước? Parker cũng cảnh báo rằng Trung Quốc đang thử nghiệm năng lực phòng thủ và phản ứng chiến lược của Australia. Họ liên tục tổ chức tập trận quân sự gần Australia, dường như đang tìm kiếm điểm yếu trong hệ thống phòng vệ của quốc gia này. Một khán giả người Australia tên là Caroline xác nhận, chia sẻ rằng tàu chiến Trung Quốc đang diễn tập quanh phần lớn lãnh thổ Australia, khiến cô vô cùng bất ngờ trước mức độ tiếp cận của họ. Vì vậy, Parker dự đoán, nếu Trung Quốc mở rộng sức ảnh hưởng, mục tiêu đầu tiên của họ sẽ là ở Indonesia để kiểm soát tuyến hàng hải quan trọng, tương tự như cách Trump từng muốn nắm quyền kiểm soát kênh đào Panama. Tiếp theo, họ sẽ nhắm vào nguồn đất hiếm của Canada để thao túng ngành công nghiệp điện tử. Hiện nay, hai nước khai thác đất hiếm lớn nhất là Trung Quốc và Australia. Nếu Trung Quốc kiểm soát được Australia, họ sẽ chiếm ưu thế trong thời đại công nghệ. Tuy nhiên, Parker tin rằng Trung Quốc sẽ không chọn phương án xâm lược trực tiếp, mà sẽ từ từ mở rộng ảnh hưởng thông qua con đường kinh tế. Trước tiên là nắm quyền kiểm soát châu Phi, sau đó thâm nhập Australia và cuối cùng là vươn ra toàn cầu. Một khán giả từ New Zealand cũng nhắc đến một lời tiên tri rằng Nga và Trung Quốc sẽ xâm lược nước này. Parker cho rằng điều đó khó xảy ra theo cách trực tiếp. Nhưng chắc chắn, cả Australia và New Zealand sẽ đối mặt với mối đe dọa lớn từ sự mở rộng tinh vi của Trung Quốc. Chính vì vậy, Parker bày tỏ sự lo lắng rằng nếu Nga đạt được mục tiêu ở Ukraine, Trung Quốc sẽ học theo. Những kẻ bạo ngược nếu không bị ngăn chặn sẽ ngày càng lộng hành. Parker cho rằng nếu Mỹ cứ duy trì chính sách mơ hồ chiến lược, tức không công khai cam kết bảo vệ Đài Loan, mà chỉ âm thầm hỗ trợ quốc phòng và ngoại giao,
Và nếu Trump vẫn thiên về đàm phán thay vì đối đầu, thì Trung Quốc rất có thể sẽ tận dụng cơ hội để ra tay. Khi ấy, Mỹ buộc phải điều chỉnh chiến lược ngay lập tức. Parker cũng từng cảnh báo rằng có thể xảy ra một vụ va chạm giữa tàu ngầm hoặc máy bay trong các cuộc tập trận tại Biển Đông. Điều này có thể châm ngòi trong một cuộc khủng hoảng quốc tế liên quan đến Trung Quốc, Mỹ và Australia. Khi đó, Mỹ có thể lấy cớ để gia tăng trừng phạt, gây áp lực quân sự đối với Trung Quốc và thúc đẩy các động thái lên án đa phương dưới khuôn khổ Liên Hợp Quốc. Dẫu vậy, người tính không bằng trời tính. Một câu nói quen thuộc của người Trung Quốc vẫn là lời nhắc nhở về sự bất định của thế giới. Theo Parker, với tình hình địa chính trị hiện nay, chính sách của Mỹ đối với Trung Quốc vào năm 2025 rất có thể sẽ bước vào giai đoạn đầu tiên, leo thang các biện pháp kiềm chế quân sự. Đối với các hoạt động của chính quyền Trung Quốc tại Úc, Đài Loan và Biển Đông, Hoa Kỳ có khả năng sẽ tăng cường hiện diện quân sự, triển khai thêm lực lượng như tàu sân bay và tàu ngầm, nhằm thắt chặt hợp tác và phối hợp với các nước đồng minh. Thứ hai, Mỹ sẽ gia tăng áp lực về mặt kinh tế thông qua việc áp dụng các chính sách thuế, hạn chế công nghệ và tái cấu trúc chuỗi cung ứng để làm suy yếu nền kinh tế Trung Quốc, đồng thời bảo vệ lợi ích công nghiệp quốc gia của mình. Thứ ba, về chiến lược giữ thế cân bằng ở eo biển Đài Loan, Mỹ có thể sẽ tiếp tục sử dụng các biện pháp ngoại giao và tăng cường bán vũ khí để hỗ trợ Đài Loan, đồng thời theo dõi động thái từ phía Bắc Kinh, xem liệu họ có thay đổi chính sách do ảnh hưởng từ cuộc chiến ở Ukraine hay không. Thứ tư, trong nỗ lực củng cố mạng lưới liên minh toàn cầu, Mỹ sẽ tiếp tục tăng cường quan hệ hợp tác với những quốc gia như Ấn Độ, Úc và Nhật Bản, tạo ra một thế trận bao vây Trung Quốc. Trong đó, Ấn Độ được dự đoán sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc cân bằng và kiềm chế sức ảnh hưởng của Trung Quốc. Tuy nhiên, theo quan điểm cá nhân của tôi, giống như lời tiên đoán của người em trai ban đầu, khi nền kinh tế Trung Quốc sụp đổ, mối đe dọa với Đài Loan cũng sẽ tan biến như mây khói. Khi Parker dự đoán, trong lần tiên tri cuối cùng năm 2024, đã chia sẻ về một giấc mơ cách đây hơn một thập kỷ. Trong giấc mộng, ông thấy mình đến Trung Quốc, giữa vũng bùn lầy hiện lên một ngôi nhà. Sau khi nỗ lực trèo lên và bước vào bên trong, ông được chứng kiến một điệu múa hoa tuyệt diệu, đẹp đến ngỡ ngàng. Người chỉ đạo điệu múa không ai khác, chính là Lão Tử, vị tổ sư của đạo giáo Trung Hoa. Và ông đã nói với Parker rằng đây chính là tương lai của Trung Quốc. Vào ngày 12 tháng 2 năm nay, Parker cùng vợ là bà Jane đã tới nhà hát Bournemouth Pavilion, nước Anh, để thưởng thức buổi biểu diễn của đoàn nghệ thuật Shen Yun thế giới. Sau buổi biểu diễn, ông chia sẻ với báo chí rằng Martin diễn thần vận hoàn toàn trùng khớp với điệu múa trong giấc mơ của ông, đầy sắc màu và năng lượng mãnh liệt. Ông còn ca ngợi thần vận là sự kết tinh của nghệ thuật, thức tỉnh ý nghĩa thần thánh của nhân loại trước khi bước vào kỷ nguyên mới. Thật kỳ lạ khi giấc mơ của Parker và lời tiên tri của người đàn ông đầu video lại gần như giống hệt nhau, cho thấy rằng mọi thứ có lẽ không chỉ là sự trùng hợp. Và Parker đã thực sự chứng kiến điệu múa hoa ngay trong hiện thực, một dấu hiệu cho thấy tương lai Trung Quốc có thể rất rực rỡ, dù con đường phía trước không dễ dàng và đầy thử thách. Parker cũng tiên đoán rằng năm 2025 sẽ chứng kiến nhiều vụ tấn công khủng bố hơn. Trước đây, ông từng dự báo rằng sẽ có một vụ khủng bố xảy ra tại Đức, và điều này đã thành sự thật. Ông cảm thấy nước Pháp cũng sẽ đối mặt với một vụ khủng bố quy mô lớn, tương tự thảm kịch Charlie Hebdo vào năm 2015 ở Paris, khiến 12 người thiệt mạng. Parker cho rằng sau 10 năm Paris, có thể sẽ một lần nữa chứng kiến bi kịch tương tự, khiến thế giới càng thêm bất an. Ngoài ra, Parker cũng cảnh báo rằng vào khoảng tháng 5 năm 2025, sẽ có một vụ tai nạn hàng hải liên quan đến du thuyền hoặc tàu chở khách. Sự kiện này có khả năng gây ô nhiễm nguồn nước và ảnh hưởng tới môi trường tự nhiên vốn nguyên sơ. Ông cũng dự đoán núi lửa Vesuvius ở Ý sẽ xuất hiện những rung chấn, tuy nhiên quy mô sẽ không đến mức tàn phá như thảm họa Pompeii từng xảy ra. Thêm vào đó, khu vực Thái Bình Dương có thể xảy ra một trận động đất lớn, làm dịch chuyển mạnh các mảng kiến tạo từ Nhật Bản, Guam, Philippines và thậm chí tới tận Hoa Kỳ. Ở Nhật Bản, thậm chí có khả năng hình thành những đám mây khí độc,
Điều đã được một khán giả tên là Linda đến từ Guam xác nhận. Khi cô chia sẻ rằng gần đây động đất ngày càng mạnh và có thể trận động đất lớn vào ngày 5 tháng 7 thực sự sẽ xảy ra. Về mặt kinh tế và địa chính trị, ông Parker cho rằng Trung Quốc sẽ đối mặt với sự sụp đổ. Ông đã từng đề cập từ nhiều năm trước rằng việc xây dựng quá mức và những vấn đề liên quan đến tiền tệ sẽ khiến Trung Quốc bị phân hóa. Chính sách thuế quan 10% đến 25% của cựu Tổng thống Trump sẽ càng đẩy nhanh quá trình này. Trong khi đó, Ấn Độ sẽ trỗi dậy, trở thành đối trọng nhờ nguồn lực trẻ dồi dào và nền kinh tế phát triển mạnh, cùng với mối quan hệ thân thiết giữa Trump và Thủ tướng Modi. Nếu trong khối BRICS, Trung Quốc và Nga liên kết với Brazil và Ấn Độ, chắc chắn phương Tây sẽ gặp không ít trở ngại. Nhưng Parker vẫn giữ thái độ lạc quan đối với Ấn Độ, tin rằng quốc gia này sẽ không hoàn toàn nghiêng về phía Trung và Nga. Parker kết luận rằng tất cả mọi sự việc từ cá nhân đến toàn cầu đều bắt nguồn từ nhân quả, hay còn gọi là nghiệp lực. Chúng ta gieo nhân gì thì sẽ gặt quả đó. Vậy bạn có tin vào luật nhân quả không? Nếu có, hãy để lại chữ "tôi tin vào nhân quả" dưới phần bình luận. Còn nếu không, hãy để lại chữ "tôi không tin". Hãy cùng nhau xem có bao nhiêu người tin vào luật nhân quả nhé. Theo Parker, các thảm họa thiên nhiên chính là sự phản chiếu của ý thức nhân loại. Những trận động đất có thể là kết quả từ năng lượng tiêu cực mà chúng ta phát ra. Trái đất hoàn toàn có thể phủi sạch chúng ra khỏi bề mặt. Trong khi con người lại quá ngạo mạn, quên rằng nhân loại từng nhiều lần suýt bị diệt vong trong lịch sử. Vì thế, ông kêu gọi mọi người nên giữ lòng khiêm tốn và trạng thái tư duy tích cực. Thế giới này được tạo nên từ chính ý niệm của chúng ta. Những lời cầu nguyện và thiền định có thể xoay chuyển vận mệnh. Khi ý thức chung trở nên tích cực, thế giới sẽ dần thay đổi theo hướng tốt đẹp hơn. Tóm lại, ông Parker đã sử dụng thiền định, trực giác và quan sát thời sự để dự đoán những biến động toàn cầu trong năm 2025. Từ sự biến động của tiền điện tử, chính trị bất ổn tại Mỹ, leo thang chiến sự Ukraine, sự bành trướng quân sự của Trung Quốc, cho đến những mối đe dọa khủng bố và thiên tai. Ông nhấn mạnh rằng sự thức tỉnh tinh thần và ý thức tập thể là chìa khóa quan trọng. Vì vận mệnh nhân loại luôn gắn liền với tư tưởng và nghiệp lực. Vậy bạn nghĩ những dự đoán của Parker có cơ sở không? Và nếu Thế chiến thứ ba thật sự xảy ra, bạn sẽ chuẩn bị cho điều đó như thế nào? Quý vị có suy nghĩ gì? Hãy bình luận cho Triết lý nhân sinh được biết. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý nhân sinh. Thân ái!